Tác phẩm Anh trai. Tác giả Cẩm Thương. Giọng đọc Google Many. Mấy đời bánh đúc có xương, mấy đời gì ghẻ lại thương con chồng. Chân lý xa xôi ấy đã có từ bao giờ? Đã được chứng minh bằng những gì? Có lẽ đã từ rất lâu rồi, trong những câu chuyện cổ như nàng lọ lem, như tấm cám. Mẹ ghẻ chỉ luôn nâng niu, yêu thương con mình. Còn con chồng lúc nào cũng bị hắt hủi, bị bỏ rơi. Nhưng còn hiện tại thì sao? Người ta vẫn luôn luôn công nhận chân lý ấy, mà quên rằng hiện thực cổ tích không tồn tại thì lẽ nào chân lý ấy lại vẫn trường tồn? Giá có thể quay ngược thời gian đi về quá khứ, tôi muốn gặp cổ nhân kể cho họ nghe một câu chuyện. Câu chuyện của gia đình tôi, của mẹ tôi. Để biết đâu khi nghe xong câu chuyện ấy, họ lại lắc đầu mà nói rằng, mấy đời bánh đúc có xương con riêng nào có ai thương người gì. Sao Thảo Oanh có một người anh trai cũng tầm tuổi anh tôi. Anh có đôi mắt nhỏ giấu sau cặp kính cận, mỗi lần anh cười mắt lại híp lại nhìn rất hiền lành. Anh cũng chăm học, nhưng không phải kiểu mọt sách mà vẫn vui tính, vẫn biết đùa. Ngược lại hoàn toàn với anh trai tôi. Anh trai tôi không hay cười, khuôn mặt lúc nào cũng đầy vẻ cáu giận, anh lười học, ham chơi. Anh giao du với đám côn đồ đầu ngõ và chẳng bao giờ nghe lời mẹ. Tôi sợ anh, càng lớn càng sợ anh. Năm tôi học lớp 1, anh học lớp 4. Năm đó trước mặt tôi, anh đánh nhau với một anh trai to béo lớp 5 đến sưng tấy mặt mày. Mẹ lo cho anh, hỏi han anh chỉ cười khẩy rồi bỏ đi, không thèm để ý đến mẹ. Tôi lúc ấy vừa sợ, vừa khóc lóc hỏi mẹ. Mẹ ơi, tại sao anh Dũng không thương mẹ như My thương mẹ? Mẹ ôm tôi giấu từng giọt mặn, bờ môi mấp máy mấy câu ngày ấy tôi nghe không hiểu. Vì mẹ là mẹ của My. Nhưng chỉ là mẹ ghẻ của anh Dũng thôi, mẹ ghẻ là gì, lớn lên My sẽ hiểu. Học lớp 3, tôi nghe câu chuyện về cô bé lọ lem, về nàng Tấm. Tôi cuối cùng cũng hiểu mẹ ghẻ là gì. Là người không thương anh, là người luôn tìm cách hãm hại anh nên anh phải trốn thôi. Tôi cứ ngây ngô nghĩ thế, mãi cho đến khi lên lớp 9, bố ra đi do tai nạn giao thông, còn anh bỏ học. Mẹ khóc, mẹ nói anh hãy đi học lại, đừng dừng lại tương lai của mình. Anh bỏ ngoài tai hết lời mẹ nói, lêu lổng phá phách khắp nơi. Tôi từ đó ghét anh. Vừa sợ anh mỗi lần về nhà đều lầm lì khó chịu, Dũng, con nghe gì nói này. Con làm thủ tục đi học lại đi, thành tích của con. Thôi, tôi mệt rồi. Bà là dì của tôi mà quan tâm đến nhiều chuyện của tôi thế, dì, ông già để lại cho bà nhiều tiền thế à? Nhiều quá thì cho tôi bớt đi, lâu lắm rồi tôi cũng chẳng đi ba. Nói rồi anh nhếch môi, cầm áo khoác bỏ đi. Anh để lại một mình mẹ đứng giữa cửa vừa nhìn anh vừa khóc. Tôi chạy lại ôm mẹ cũng ôm tôi, nước mắt nhạt nhòa. Tôi vẫn thường thấy anh thắc mắc về gia sản bố để lại trước khi chết. Anh tối ngày đều không ở nhà mà ra ngoài lêu lổng, mẹ vẫn đợi anh về ăn cơm, vẫn ngày ngày khuyên răn. Nhưng mẹ càng nói, anh càng không nghe. Anh không biết bố đi chẳng để lại được bao nhiêu tiền, chỉ để lại khoản nợ to đùng đè lên vai mẹ. Vì bố lái taxi, tai nạn năm đó cũng làm một vị khách qua đời. Làm chiếc xe không còn nguyên vẹn. Công ty bố đòi tiền đền bù, gia đình nạn nhân đòi mạng. Mẹ làm việc quần quật lo từng chút một, tất cả đè hết lên đôi vai mẹ yếu gầy. Nhưng may mắn một ngày. Có lẽ vì trời thương mẹ tôi chịu thương chịu khó, công ty chẳng ép mẹ tôi đền bù nữa, gia đình nhà kia cũng chẳng tìm mẹ tôi đòi mạng. Cuộc sống của mẹ và tôi êm đềm trôi. Dù khó khăn vẫn cứ khó khăn. Tôi đỗ vào một trường cấp 3 trên thành phố, mọi thứ đắt đỏ, xa hoa. Tôi dù đã rất cố gắng tiết kiệm, cố gắng dè dặt một chút vẫn tiêu của mẹ rất nhiều tiền. Bạn bè cùng lớp tôi không có nhiều, chỉ có Thảo Oanh. Thảo Oanh là người thành phố, gia đình cô ấy cũng khá giả nhưng thân thiện, không khinh thường người nghèo. Thảo Oanh yêu quý tôi.
Thân thiết với tôi, cô thường mua cho tôi đồ ăn rồi váy áo. Những lúc thấy tôi ngượng ngùng từ chối, cô chỉ cười. Chỉ cần cậu đừng nghỉ chơi với tớ là được. Tôi biết mình rất may mắn mới có thể có người bạn như thế nên lúc nào cũng quan tâm, giúp đỡ hết mình cho gia đình cô ấy. Tôi yêu quý Thảo Oanh cũng rất ghen tị với Thảo Oanh. Tôi học lớp 12, anh về nhà nhiều và đều đặn hơn những năm trước. Anh vẫn cáu gắt với mẹ, cáu gắt với tôi. Anh thường chiếm trọn khoảng không gian của phòng khách, cắm máy điện tử và chơi game trên TV. Anh bắt tôi rảnh rỗi hãy về phòng mình mà học. Tôi ấm ức, tôi ghét anh. Nhưng tôi nào có tìm được sự công bằng nào. Mẹ ủng hộ anh rồi đẩy tôi vào phòng học. Tôi không hiểu, mẹ tại sao không trở thành mẹ ghẻ được nhắc đến trong tiểu thuyết kia. Tại sao không ác với anh, không đánh đập anh mà lại hiền lành. Quan tâm anh đến vậy. Những lúc ấy, tôi chỉ biết tâm sự với Thảo Oanh, với anh của Thảo Oanh. Tôi học yếu vô cùng môn hóa. Anh của Thảo Oanh đề nghị dạy kèm cho tôi môn này 2 buổi tối mỗi tuần, không lấy tiền. Tôi ngại anh, nhưng Thảo Oanh lại nắm tay tôi, lắc đầu, mi gọi là đi học cùng tớ thôi. Anh Vũ dù sao cũng kèm tớ học tiện thể mi đến nghe anh ấy, chỉ vài đường. Tôi chỉ biết cúi đầu cảm ơn, trong lòng xúc động vô cùng. Cuộc đời này tuy dài, nhưng có mấy ai gặp được tri kỷ chứ? Đỡ được chi mẹ một phần gánh nặng, tôi cũng vui. Ca học mỗi tối bắt đầu lúc 7 giờ và kết thúc lúc 8 giờ 30 vì anh Vũ sợ muộn quá tôi không về nhà được. Tôi học được rất nhiều thứ hay họ rồi hơi nuối tiếc ra về. Anh Dũng đã đứng ngay đầu ngõ đợi tôi, khuôn mặt anh lạnh tanh, giọng nói cũng vô cùng khó chịu, mày không bảo nó kèm ban ngày được à? Anh điên à? Đã nhờ vả người ta còn muốn đòi hỏi gì nữa? Anh không nói gì, chỉ hừ lạnh nhìn tôi rồi vào nhà tiếp tục cắm máy điện tử vào tivi cắm đầu nghịch. Nhiều lúc tôi đã rất thắc mắc. Đã rất muốn hỏi làm thế nào mà anh chơi mãi mấy trò trẻ con ấy không hề chán. Anh khiến tôi không thể xem nổi bộ phim nổi tiếng đang chiếu trên TV. Mấy tuần sau, lượng kiến thức nhiều lên khiến thời gian học của chúng tôi cũng kéo dài. Tối đó đã gần 10 giờ đêm, Thảo Oanh giật mình nhìn đồng hồ mới biết là đã quá muộn. Anh Vũ không an tâm tôi về một mình buổi tối nên muốn giữ tôi lại ngủ cùng Thảo Oanh. Tôi từ chối, anh lắc đầu rồi nhất quyết đưa tôi về. Anh Dũng vẫn đợi tôi ở đầu ngõ như mọi ngày. Ban đầu là anh hơi nhíu mày khi thấy tôi đi cùng anh Vũ về nhà. Sau đó, khi nhìn rõ mặt người, nét mặt anh Dũng dường như có chút thay đổi rồi đùng đùng tức giận. Mày còn biết đường về à mi? Từ mai không học hành gì nữa. Tôi ngượng ngùng chào anh Vũ rồi theo anh Dũng vào nhà. Anh giận dữ quát mắng tôi, quát cả mẹ. Đêm đó tôi đã khóc rất nhiều, tôi ghét anh. Tôi không nhìn mặt anh. Và anh chắc chắn cũng chẳng quan tâm rằng tôi đang giận. Anh vẫn ra khỏi nhà từ sáng sớm, về nhà lúc chiều muộn, ăn và ôm tivi chơi điện tử. Mẹ vẫn tối ngày khuyên bảo anh, chăm lo anh. Anh vẫn tối ngày bỏ ngoài tai, gia đình đã thiếu thốn vật chất lại càng nghèo đói tinh thần. Ông trời thật không công bằng chút nào cả. Tại sao có người như Thảo Oanh không hề thiếu thốn thứ gì? Lại còn có người như tôi, khiếm khuyết về mọi mặt. Anh Dũng vẫn giữ bộ mặt lạnh lùng không cho tôi đến nhà Thảo Oanh học nhóm. Tôi vẫn nhất quyết đi, nhờ sự giúp đỡ của mẹ mà lèn đi. Tôi phi đến nhà Thảo Oanh lúc 7 giờ 30 phút, trong phòng chỉ có anh Vũ đang thản nhiên ngồi xem tivi, nghe tiếng động, anh ngước mắt nhìn tôi thắc mắc. Hôm nay Oanh nó xuống bà chơi. Anh tưởng nghỉ, Oanh không bảo cho em. Tôi ngượng ngùng nhìn anh, vậy em về trước. Thôi, anh Vũ đứng lên tắt tivi rồi đi về phía bàn, em đến rồi thì chúng ta cứ học đi. Đỡ phí công em, tôi cười ngượng ngùng ngồi xuống bàn, anh say sưa giảng, tôi say sưa nghe. Mãi cho đến khi tiếng chuông điện thoại của tôi vang lên tôi mới biết là đã muộn. 10 giờ 20 phút.
Anh Dũng gọi, mày đang ở đâu? Ở chỗ thằng kia chưa về à? Đón, anh hỏi làm gì? Tôi đi đâu kệ tôi. Nói nhanh, ở đâu tạo đến, không cần. Tôi đi học để thi đại học, để làm quan to xếp lớn. Còn anh đừng quan tâm chuyện của tôi nữa, tự lo cho mình đi, mày. Tôi không để anh nói hết câu, vội vã dập máy. Phía đằng sau, anh Vũ đã thu xếp sách vở gọn gàng. Em về cũng muộn rồi, anh đưa tôi cũng xếp sách vở vào cặp, nhìn trời tối đen như mực, gật đầu. Vì Oanh đã đi xe máy đi rồi, anh bèn gọi cho tôi một chiếc taxi, nhưng rồi anh không an tâm. Lại ngồi cùng tôi, đưa tôi về. Tôi bị say ô tô nhẹ, vừa đi một đoạn đầu óc đã qua cuồng, tôi ngả vào vai anh dần chìm vào giấc ngủ. Cảm thấy lưng mình như vừa chạm vào tấm nệm êm. Tôi giật mình mở mắt. Trước mặt là trần nhà lạ, bàn tay anh Vũ vừa rời khỏi lưng tôi, khuôn mặt nở nụ cười. Lái xe taxi tự dưng bị đau đầu nên anh đành bế em về nhà anh. Tôi nhìn anh, giật mình ngồi bật dậy. Anh cũng ngồi xuống mép giường, nhìn tôi quái la. Em ngủ lại đây đi, dù sao đêm nay Oanh cũng không về. Tôi giật mình, sợ hãi, gật đầu rồi lại lắc đầu. Anh cười nhẹ, đưa bàn tay vuốt nhẹ khuôn mặt tôi, chạm dần xuống cổ rồi di chuyển xuống sâu hơn. Tôi giật thót mình lùi lại, anh Vũ càng tiến lại gần. Tôi sợ đến nỗi muốn hét lên nhưng không được. Cứ lùi dần cho đến khi lưng chạm tường, anh Vũ đã tháo được nút cúc áo đầu tiên. Tôi nắm chặt tay anh, giữ tay anh lại, đôi mắt tôi nhòe nước ra sức lắc đầu. Vũ, mày mở cửa cho tao, mở cửa. Tiếng đập cửa và tiếng hét bên ngoài làm Vũ giật mình buông tay. Tôi vội vã thoát khỏi vòng tay hắn. Hắn nhìn tôi, khuôn miệng nhếch lên vẻ thú vị. Thằng anh của em đến nhanh quá. Vậy mà anh cứ tưởng chúng ta phải làm được gì đó rồi cơ. Tôi dùng mình ôm chặt lấy cái chăn, hắn xoay người mở cửa. Anh Dũng xông tới đấm thẳng vào mặt hắn một quả. Rồi cứ thế đánh liên tiếp đến xây sát mặt mày hắn. Tôi giật mình, vội vã bật dậy ngăn anh Dũng, nhưng chưa kịp ngăn, bên ngoài cảnh sát từ đâu đã ào vào. Anh Dũng bị bắt ngay tức khắc. Vũ được đưa đến bệnh viện còn tôi được mời làm nhân chứng. Tôi sợ hãi ôm lấy mẹ không biết nói gì, điều duy nhất tôi làm là dương đôi mắt hoảng sợ nhìn những người xung quanh, ra sức lắc đầu. Cuối cùng, tôi nghe loáng thoáng thương tích của Vũ là 15%, rồi anh phải ngồi tù. Mời anh chị và các bạn nghe tiếp phần 2 video tiếp theo.